Cảm ơn ạ. Các bạn có vui không ạ? Các ai là người hứng thú với sự kiện ngày hôm nay ạ? Vâng ạ, sự kiện tuyệt vời của chúng ta ở Việt Nam xin chúc mừng tất cả các bạn ở Hà Nội, khu vực Hà Nội. Các bạn ạ, xin cảm ơn, tôi xin được bắt đầu. Vâng ạ, tôi thấy sự hào hứng của các bạn, tôi thấy năng lượng của các bạn. Nhưng mà chưa đủ ạ, tôi chưa thấy sự hào hứng và năng lượng của lãnh đạo Hà Nội và Việt Nam ạ. Tôi chưa nhìn thấy đủ năng lượng ạ. Các bạn hãy cho thấy năng lượng. Năng lượng các bạn đâu? Các bạn hãy đứng lên được không ạ? Và một tràng pháo tay lớn cho tay của chúng ta được không ạ? Hãy cho tôi thấy năng lượng của các bạn đi ạ. Tôi đến đây và tôi chỉ có một bước nhảy thôi và tôi thấy các bạn ở bên này. Tôi thấy sang bên kia cũng có một bước nhảy như thế và tôi thấy là cái năng lượng mà các bạn có, tôi nhảy bên này trước nhá. Bước nhảy của tôi ở bên này để làm các bạn có nhiều năng lượng hơn. Các bạn hãy cho tôi thấy năng lượng của mình nhá. Vâng ạ, nào, các bạn ơi nào. Năng lượng đâu ạ? Năng lượng đâu ạ? Qua bên này ạ. Kia nữa ạ. Nào các bạn ơi, nào hãy xông lên ạ, xông lên ạ. Năng lượng đâu ạ? Năng lượng đâu ạ? Vâng ạ, xông lên ạ. Năng lượng đâu ạ? Nhảy cùng tôi ạ. Cảm ơn rất nhiều. Xin cảm ơn ạ, xin cảm ơn. Vâng, Herbalife, ở Herbalife chúng ta cần phải có năng lượng ạ. Vâng, thành viên của Herbalife rất là tăng năng lượng bởi vì là chúng ta sẽ làm thay đổi cuộc sống của từng người, của mỗi người ở Việt Nam và trên thế giới. Được không ạ? Xin mời các bạn ngồi lại, ổn định chỗ ngồi lại ạ. Chúng ta buổi sáng ngày hôm nay có một phiên rất là tuyệt vời huấn luyện dành cho lãnh đạo và tôi muốn thấy và nhờ các bạn hỏi các bạn là có bao nhiêu lãnh đạo. Vâng ạ, sáng ngày hôm nay chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo thế nào ạ? Vâng ạ, các bạn hãy giơ tay và vỗ tay lên nếu mà các bạn thấy tâm đắc với phần huấn luyện sáng nay ạ. Huấn luyện sáng nay thế nào ạ? Vâng, rất tốt ạ. Vâng ạ, các bạn còn lại, à, tôi gọi là các bạn là mà đạt chuẩn chương trình này ấy, các bạn không đạt chuẩn chứng tỏ là các bạn chưa tin. Nhưng mà các bạn không thể tin được đâu, buổi sáng ngày hôm nay tuyệt vời như thế nào và chúng ta đã học được về lãnh đạo như thế nào. Bao nhiêu bạn đạt chuẩn bữa ăn trưa hôm nay ạ? Bao nhiêu bạn đạt chuẩn để tham gia bữa ăn trưa ngày hôm nay ạ? Vâng ạ, các bạn không thể tin được đâu. Bữa trưa vừa rồi tuyệt vời như thế nào đâu cùng với các lãnh đạo của chúng ta. Và vâng, với các huyền thoại ở Herbalife, với các thành viên rất là thành công ở Herbalife, thật là tuyệt vời thưa các bạn. Vậy lần tới các bạn hãy đặt chuẩn tất cả những cái đặc quyền này nhá. Và tôi có 1 tiếng để chia sẻ với các bạn. Đầu tiên là câu chuyện của tôi. Khoảng 15 phút tôi sẽ chia sẻ câu chuyện của tôi. Và phần thứ hai là 45 phút. Và 15 phút đầu tiên thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn tại sao các bạn nên lựa chọn Herbalife như là một sự nghiệp cho mình. Đầu tiên tôi bắt đầu hành trình của mình năm 23 tuổi. Vâng ạ, năm 2002 tôi bắt đầu mà kinh doanh Herbalife. Gia đình của tôi thì xuất thân của tôi thì ba tôi là thợ sửa ô tô, sửa xe tải.
Vâng ạ, các bạn biết đấy, để sửa chữa xe tải ấy, thì bạn phải chui xuống cái gầm xe và lúc nào cũng chân lấm tay bùn, rồi là dầu mỡ, lấm lem hết và cả ngày, rất là đau đớn và rất là vất vả, cực nhọc, chân lấm tay bùn. Vâng, chúng tôi có 7 chị em ở trong gia đình và không ai được đi học hết, bởi vì là gia đình tôi không có đủ tài chính, công việc sửa xe của bố tôi không có đủ thu nhập để cho chúng tôi đi học và chỉ có hai người là học hết lớp 10 thôi. Và một trong hai người đó là tôi và tôi là con út trong gia đình. Và sau lớp 10 ấy thì là ba tôi buộc tôi phải đi tham gia cái xưởng cơ khí của ông và lúc đấy thì là 6 tháng làm ở đấy tôi biết là cuộc sống như thế nào, cực nhọc như thế nào khi mà đi làm cái công việc đó. Và khi mà tôi sửa chữa xe cùng với ba thì tôi cũng chẳng có cơ hội học tập tôi và gia đình của tôi thì không có một cái tương lai, không nhìn thấy một cái ánh sáng nào hết. Và chúng tôi cũng không chúng tôi chỉ có một cái căn nhà nhỏ và có một cái xe nhỏ để là cả nhà đi lại, xe máy á. Và sau 6 tháng làm việc ở xưởng sửa chữa thì tôi nói với ba tôi là con không muốn làm công việc này nữa. Chúng ta sẽ không đạt được ước mơ trong cuộc đời đâu nhưng nếu mà chúng ta làm tiếp công việc này. Ba tôi không vui đâu, nhưng mà tôi nói là con muốn làm cái gì đó khác thưa ba, nhưng mà làm cái gì đó khác thì tôi cần hoặc là học vấn hoặc là tiền bạc. Và để có học học vấn ấy thì là phải đi học, phải kiếm tiền và để kiếm tiền thì phải đi học nên là cái vòng luẩn quẩn như thế. Việc đấy vậy tôi đã làm gì? Tôi đã thử làm nhiều công việc bán thời gian. Tôi vâng ạ, làm việc vào ban đêm và tôi bắt đầu đi học đại học và tôi đi bán trà, đi làm thêm ở nhà hàng vân vân. Và năm 27 tuổi thì tôi ngồi trong phòng mà các anh chị thấy đấy, không chả có mái đâu, chứ như là một cái nhà tranh vách đất, chỉ có là tường gạch thôi, còn mái nhà còn chả có, như là một cái lều tạm vậy. Và tôi ở trong căn nhà đấy trong 27 năm đấy ạ. 27 tuổi, 27 năm cuộc đời tôi sống trong một cái túp lều như vậy, chả có tiền, chả có hy vọng, chả có tương lai. Và tôi rất là yêu âm nhạc. Tôi chơi piano, tôi chơi guitar, tôi chơi nhạc cụ và tôi chơi nhiều nhạc cụ khác nhau. Vâng ạ, vâng ạ. Tôi cũng đi dạy nhạc cụ cho học sinh và tôi đi dạy nhạc và kiếm tiền, và để kiếm tiền làm thêm đó thì tôi trả học phí để học đại học. Bao nhiêu bạn đã từng như vậy ạ? Bao nhiêu bạn đã phải đi làm việc để kiếm thêm để đi học ạ, để kiếm tiền để đi học ạ? Vâng ạ, vừa đi học vừa đi làm thêm. Rất là nhiều trong số chúng ta đúng không ạ? Chúng ta đều phải làm, nhiều người phải làm như thế. Và tôi làm gì? Tôi bắt đầu học đại học và tôi tham gia vào học viện Corps, gọi là đây là cái học viện mà chúng tôi một khi đã được vào rồi ấy, thì chúng tôi sẽ được đào tạo miễn phí về bay, về lái máy bay để trong tương lai chúng tôi có thể tham gia vào không quân, vào không lực. Thì tôi đã được vào không lực và đi học miễn phí. Và cái sân bay đấy thì là cách nhà tôi 13 cây và tôi phải đi học bằng xe đạp ạ. Và một số người gặp tôi ở ngoài đường nói với tôi là anh đạp xe đi đâu đấy, và tôi đi học lái máy bay. Người ta cười tôi bảo ai mà đi học lái máy bay mà đi xe đạp đi học lái máy bay, nhưng mà đúng là như thế đấy, cuộc sống của tôi hồi đó là như thế. Và sau đó tôi trở thành phi công, tôi có bằng lái máy bay tư nhân. Và lúc đấy thì là tôi cũng không chỉ là một phi công đâu, mà tôi có thể là đi giảng dạy nữa để giả dạy cho người khác thành thành phi công nữa, là giảng viên đấy, là dạy bay. Và sau đó thì tôi có được một cái công việc ở không lực Ấn Độ. Tôi dạy cho sinh viên này và tôi được vào không lực, có một vị trí cao cấp ở trong không lực Ấn Độ. Và đấy là một công việc làm việc cho chính phủ, rồi làm công việc khá là danh giá. Nhưng mà công việc vẫn chỉ là công việc làm công ăn lương thôi, và tôi cũng không vui, không hài lòng với cái mức lương tôi có. Bởi vì là tôi với cái công việc như thế thì tôi cũng không thể nào mà nuôi nấng con cái cho học hành đàng hoàng và mua xe cho gia đình. Vâng ạ, các bạn ơi, làm phi công tôi cũng không thể nghe, không cả mua được một cái kính là Ray-Ban
và không có được tài chính ổn định cho gia đình và tôi đang vẫn tìm kiếm một cơ hội khác. Và một ngày vợ tôi nhìn thấy một cái bài quảng cáo ở trên báo và bài quảng cáo đó viết thế nào? Làm việc từ nhà để kiếm thêm thu nhập. Và sinh viên, nội trợ, tất cả những ai đều có thể là gọi điện cho chúng tôi, không cần có kinh nghiệm, không cần có trình độ học vấn. Công ty sẽ huấn luyện toàn bộ, đào tạo toàn bộ từ đầu. Và vợ tôi gọi cái số điện thoại đó và chúng tôi được mời đến một cuộc họp. Và đấy là cuộc họp về buổi hôm giới thiệu về Herbalife. Thì đấy là ngày 14 tháng 8 năm 2002 ạ. Vâng ạ, chúng tôi đến ngồi ở trong phòng họp và chúng tôi ngồi nghe. Tôi thì là, phi công của không lực nên là tôi đã mặc, vest đến đó, vợ tôi ngồi cạnh tôi. Và chúng tôi nhìn, xem, cuộc họp mọi người nói gì, mọi người giảm cân, mọi người có năng lượng, mọi người có sức khỏe tốt hơn, có một lối sống rất là năng động, lành mạnh. Lúc đó thì là chúng tôi, không, cảm thấy là quan tâm bởi vì chúng tôi có đến đây để giảm cân, để có sức khỏe đâu. Chúng tôi đến đây để tìm kiếm cơ hội kiếm thêm tiền, có thêm thu nhập. Và sau một khoảng thời gian thì những thành viên đó lại đến, lại các thành viên khác lên sân khấu và chia sẻ rằng là bằng việc giúp cho mọi người có sức khỏe, có vóc dáng chúng ta sẽ có được thu nhập. Vâng ạ, họ chia sẻ, những cái mức thu nhập khác nhau và tôi tự hỏi là nếu mà mọi người kiếm được số thu nhập bằng gấp 7 gấp 8 lần thu nhập của tôi như là một quan chức chính phủ, như là một cán bộ trong không lực Ấn Độ. Một số người thì thậm chí còn không cả giỏi, ăn nói cơ. Khi mà lên sân khấu mà tôi so sánh thu nhập của họ với tôi, vợ tôi ở bên cạnh huých tôi là "Mình, tham gia kinh doanh đi anh ơi, mình vừa giảm cân, mình vừa có thu nhập." Là một con mũi tên trúng, hai đích. Và lúc đó tôi nói rằng là tôi không, tham gia được một công ty nào cả mà tôi, không biết là nó có đạt cái tiêu chuẩn của tôi hay không nên tôi đặt 3 câu hỏi. Thứ nhất là câu hỏi với người mà thực hiện cái cuộc họp đó, đầu tiên đó là tôi có cần phải đi bán sản phẩm không? Bởi vì là tôi thấy những cái hộp sản phẩm ở trên sân khấu, tôi hỏi là tôi có phải đi bán cái sản phẩm đó hay không? Và lúc đó, anh ấy và tiếp theo đó tôi có phải bảo trợ thành viên hay không? 2 thành viên và sau đó là 2 phải 3 ở dưới họ nữa. Và câu hỏi thứ ba tôi đặt ra đó là tôi có cần phải đi thăm nhà của người ta hay không? Đi thăm từng nhà để giới thiệu hay không? Tôi nghĩ là nếu mà tôi, làm phải một trong 3 việc đó thì tôi không làm đâu, bởi vì là tôi là phi công mà, tôi đi làm những việc đó làm gì? Vậy thì là câu trả lời cho câu hỏi đầu tiên đó là mình không cần phải đi bán sản phẩm, mình chỉ cần giảm cân và trở thành huấn luyện viên thôi. Mình trở thành huấn luyện viên sức khỏe và hướng dẫn cho người khác, về cách mà mình đã giảm cân thì đây rất thú vị, tôi không cần phải đi bán hộp sản phẩm. Nếu không thì tôi đi lên trên, kia, buổi sáng đi bay ở trên trời nghe rất là rạng ngời, buổi chiều lại đi bán, F1 chẳng hạn thì tôi thấy, lúc đấy thì tôi không thể thuyết phục. Và sau đó câu trả lời thứ hai cho câu hỏi thứ hai đó là phải đi bảo trợ khách hàng. Mình nói rằng là nếu mà mình quan tâm đến việc mà giúp đỡ người khác ấy, thì là cái việc bảo trợ nó rất là tự nhiên. Người ta quan tâm người ta sẽ đăng ký. Và câu hỏi thứ ba ấy, câu trả lời là "Tôi có cần phải đi thăm nhà mọi người không?" Tôi, được trả lời là "Không, người ta sẽ đến gặp anh không cần phải đến thăm nhà người ta." Thì đấy chúng tôi được giới thiệu đến nhóm dinh dưỡng, đúng không ạ? Không thể tin được. Vâng, chúng tôi đã bắt đầu kinh doanh lúc đó thì là sức khỏe của tôi là thế này, bụng tôi thì rất là to và tôi, không giảm được nhiều cân lắm, không thừa cân lắm đâu, nhưng mà vợ tôi thì thừa cân nhiều hơn, tôi giảm 6 cân trong 1 tháng rưỡi. Tôi có thêm năng lượng, tôi thấy khỏe hơn, da tôi đẹp hơn, mặc quần áo đẹp hơn và tôi cảm thấy rất là nhẹ nhõm. Và vợ tôi giảm 14 cân trong 3 tháng và chúng tôi đã thay đổi sức khỏe của mình. Và cái hay ở đây đó là năm 2022, so với năm 2002. Vâng ạ, tôi 31 tuổi, lúc đó năm nay thì là tôi 53 tuổi. Ai nhìn trẻ hơn anh chàng nào bên tay phải hay tay trái? Anh chàng 31 tuổi bên tay trái và anh chàng 53 tuổi bên tay phải, nhìn ai trẻ trung hơn, phong độ hơn ạ? 23 tuổi và tôi cảm hơn sau 23 năm tôi cảm thấy khỏe mạnh hơn, phong độ hơn. Và 25 năm tới các bạn ngồi ở đây, các bạn có muốn là 25 năm tới mình khỏe hơn, mình đẹp hơn không? Tôi là một minh chứng sống đấy ạ. So sánh tôi năm 2001 và năm 2024, tôi nhiều năng lượng hơn, tôi, phong độ hơn, tôi, có vóc dáng khỏe mạnh, lành mạnh và đẹp hơn. Vâng ạ, đây là điều kỳ diệu đấy, điều kỳ diệu này chỉ có thể xảy ra ở Herbalife thôi các bạn ạ. Bởi vì là chúng ta, định hướng người ta đi đúng đường, bởi vì chúng ta có những cái sản phẩm có khoa học, những sản phẩm tốt nhất, tuyệt vời nhất.
phục vụ sức khỏe và dinh dưỡng. Và khi mà tôi giảm cân thì mọi người bắt đầu là hỏi tôi, ờ, thì, chúng tôi ngay cả những người không đến hỏi tôi làm thế nào để giảm cân, tôi vẫn đến gặp họ để giới thiệu với họ, để giúp họ. Thế nên là đầu tiên ấy, tháng đầu tiên tôi kiếm được, 20% lương lúc đó tôi hưởng ở không lực, Ấn Độ. Bán thời gian thôi mà đã được là 20% lương cứng rồi. Và tháng thứ 3 thì là thu nhập của tôi tăng gấp rưỡi lần so với cả lương của tôi lúc đó, tháng thứ 3 đấy. Và, có được cái công việc, là, ở không lực ấy, thì tôi phải học mười mấy năm và sau đó phải đi xin chứng chỉ này bằng cấp kia và phải đi phỏng vấn. Và tôi mới có được việc ở Herbalife thì mình chỉ cần là cải thiện vóc dáng, cải thiện phong độ thôi là có thu nhập lại đến rồi. Trong một thời gian rất là ngắn nếu mà mình tập trung, mình quyết tâm, đúng không ạ? Tôi rất là hứng thú và đầy năng lượng lúc đó. Và lúc đó thì tôi kiếm khoảng 1,5 lần so với cả lương của tôi từ thu nhập Herbalife và bạn tôi gọi tôi, huấn luyện viên của tôi gọi tôi, chị ấy nói rằng là "Charanjit có một chương trình huấn luyện ở Herbalife." Tôi nói là "Huấn luyện á, sự kiện á? Herbalife huấn luyện cho chúng ta à? 23 năm." Cách đây 23 năm thì là, ở, Ấn Độ ấy thì chỉ có 3 chương trình huấn luyện, 3 sự kiện thôi. Vâng ạ, chưa có Michael O. Johnson, chưa có các bác sĩ, các tiến sĩ. Hồi đó thì hồi đấy cũng chưa có tài trợ thể thao hay là vận động viên đại sứ gì cả. Thì người bảo trợ của tôi nói là có chương trình huấn luyện của Herbalife, tôi nói rằng là tôi kiếm được bằng này mà chưa học hành gì hết, nếu mà tôi đi học, đến các sự kiện thì tôi còn kiếm được nhiều hơn. Chị bảo: "Đúng rồi, anh hãy đi Mumbai." Mumbai là một thành phố mà tất cả các, ngôi sao, Bollywood ấy, Bollywood là phiên bản điện ảnh của Hollywood nhưng mà của Ấn Độ. Đây là thành phố mà kinh đô của Bollywood của Ấn Độ. Rất là nhiều các ngôi sao điện ảnh, truyền hình ở đó. Và ai cũng, rất là thích, cuồng về cái chương trình này và người bảo trợ của tôi là phải đến Mumbai. Tôi nói: "Không vấn đề gì cả, tôi sẽ đến." Hôm sau thì chị ấy, yêu cầu tôi là trả tiền, trả phí. Tôi bảo là "Phí gì cơ?" Chị bảo là "Để đi tham gia chương trình huấn luyện." Tôi bảo: "Không, tôi, phải ở nhà, tôi không đi được. Tại sao tôi phải trả tiền để đi Mumbai? Tôi không muốn trả tiền, bởi vì là rất là khó. Tôi, mới có được thu nhập của mình." Tôi lúc đó thì có một cái thái độ là thái độ đi làm việc, làm thuê ăn lương, làm công ăn lương. Chúng ta đi làm công ăn lương thì chúng ta đi bay miễn phí, đúng không? Nhưng mà chúng ta ở Herbalife chúng ta phải đầu tư. Tôi bảo tôi không đi đâu. Tôi, ở nhà thôi, tôi có rất là nhiều việc, tôi lấy cớ vậy, không đi được đâu, khó lắm. Chị nói là "Charanjit, chúng ta đến Mumbai và chúng ta sẽ học ở khách sạn 5 sao." Tôi nói là "Không, tôi vẫn ở nhà." Và chị nói rằng là, chương trình huấn luyện được diễn ra ở khách sạn 5 sao, một trong những khách sạn 5 sao hàng đầu ở Ấn Độ. Và tôi nói rằng "Không vấn đề gì cả." Thế nhưng mà tôi, có việc ở nhà không đi được và chị lại nói, "Có bữa trưa." Vâng ạ, có bữa trưa ở Ấn Độ, khách sạn 5 sao, tôi mới bảo là, ăn trưa ở khách sạn 5 sao phải, mất chi phí gấp 4 lần so với cả cái số tiền mà chị yêu cầu tôi là đóng góp để đi. Tôi nói rằng là tôi sẽ đi, tôi trả phí và tôi rất là hứng thú. Không phải là đến sự kiện đâu mà tôi hứng thú với việc là được ăn trưa ở cái khách sạn 5 sao đó. Vâng ạ, và tôi đến đó, đi tàu ban đêm tôi đến đó. 6 giờ sáng tôi đến sảnh khách sạn 5 sao. Tôi nhìn quanh rất là vui, rất là hứng thú khi mà đến khách sạn. Và tôi nói khi mà tôi đến, thì là sảnh vẫn vắng, phòng vẫn vắng, tôi ngồi lên hàng đầu của cái, khán phòng đó và tôi nói rằng là hôm nay tôi là người đến sớm nhất, tôi sẽ được ngồi trên hàng ghế đầu. Và 1 tiếng rưỡi sau vào khoảng 8 giờ thì có người đến đeo cái phù hiệu là "Hãy giảm cân" và nhờ tôi giúp đỡ, "Lose weight now, ask me how." Anh ấy hỏi là tôi là ai, tôi bảo là tôi là Charanjit, anh hỏi tôi là giám sát viên chưa? Tôi không biết, tôi chưa biết là tôi có là giám sát viên hay không, tôi chỉ biết là tôi có 12 khách hàng thôi. Anh ấy nói là "Nếu mà anh chưa có 35% mức chiết khấu hay 50 mức chiết khấu cho có 20 khách hàng thì là chưa phải là giám sát viên đâu, đứng lên đi về đằng sau phòng ngồi, về phía cuối phòng ngồi, hàng ghế trên này là dành cho người cao cấp, nếu mà là giám sát viên thì tôi sẽ cho anh cái chỗ ngồi tốt hơn, nhưng mà nếu chưa phải giám sát viên thì đi xuống cuối phòng ngồi." Tôi nói là "Tôi không đi đâu." Vâng, tôi đến trước thì tôi phải được ngồi ghế trên, tôi cứ, lì lợm như vậy. Vâng, nhưng mà anh ấy thì tìm mọi cách để tôi đứng lên và đi xuống cuối phòng ngồi. Vâng, ai cũng thích ngồi trên hàng ghế đầu, đúng không ạ? Nhưng mà phải đặt chuẩn mới ngồi. Tôi nói là "Không, tôi không đứng lên đâu." Ông nói là "Không, anh phải đứng lên." Và sau đó tôi hỏi anh ấy là "Giám sát viên là gì? Giải thích cho tôi đi. Giám sát viên là gì?" Có thể là tôi là giám sát viên nhưng tôi không cả biết cơ.
có thể là tôi là giám sát viên đấy, nhưng mà tôi không biết, nên là giải thích cho tôi biết, nếu mà là giám sát viên tôi sẽ cho anh biết. Và anh ấy hỏi tôi có bao nhiêu khách hàng, tôi bảo tôi có 12 khách hàng, 12 khách hàng đạt chuẩn giám sát viên chưa? Anh bảo không, 12 khách hàng chưa thể là giám sát viên được, đứng lên đi xuống cuối phòng. Và tôi đi về cuối phòng và ngồi ở đằng sau đấy, và đấy là đằng đằng sau thì ai làm gì chẳng ai quan tâm, ngủ cũng được mà đi ra đi vào cũng chẳng ai quan tâm, chẳng ai để ý nếu mà chúng ta ngồi cuối phòng. Vâng, đúng không ạ? Mình chả là trọng điểm, mình chả là ai, chả ai biết mình hết nên làm gì thì làm. Lúc đó thì chưa có điện thoại di động ở Ấn Độ năm 2002, 2003. Và tôi đến đó mà không xem, không nghe gì hết, tôi chẳng biết là trên sống người ta làm gì, tôi chỉ chờ mãi, cứ chỉ chờ đến giờ ăn trưa ở khách sạn 5 sao thôi. Và họ công bố vào lúc 1:30, ai đói ạ? Có ai đói không? Tôi bảo thời của tôi đã đến rồi, giờ ăn trưa đã đến rồi. Và họ nói rằng là ở đằng ngoài hội trường ấy có bữa ăn số 1 thế giới. Tôi biết bữa ăn số 1 của thế giới đó chính là thức ăn ở khách sạn 5 sao. Tôi thì tôi chưa đam mê ly shake đâu. Shake thì lúc đó chưa phải là cái gì đó to tát lắm, và không có gì đặc biệt cả, bởi vì là đấy là sự kiện đầu tiên ở Herbalife của tôi nên tôi có biết gì về tầm quan trọng của ly shake đâu. Thế nên là thôi, khi mà tôi đi ra ngoài để ăn ấy thì là thấy một dãy quầy pha shake và hàng trăm ly shake. Tôi bảo là đây là thứ mà tôi uống hàng ngày, tôi có đến đây để uống shake đâu. Để tôi đi tìm lễ tân của khách sạn để hỏi xem là chỗ ăn trưa ở đâu. Lúc đấy thì tiếng Anh của tôi rất là kém. À, vâng ạ, tôi học có 6 năm, trong 6 năm đầu đi học tiếng Anh thôi nên là tiếng Anh của tôi lúc đó rất tốt. Tôi mới hỏi lễ tân là nhà hàng đang phục vụ bữa trưa của Herbalife ở đâu. Họ nói rằng là không làm gì có, cái quầy sách đấy là bữa ăn của Herbalife đấy. Tôi cứ đi hỏi quanh khách sạn tất cả những cái chỗ người này người kia xem là bữa trưa được phục vụ ở đâu. Tôi rất là bực bội và bực với cả người bảo trợ của mình. Và lần đầu tiên đưa đến đây đưa tôi đến đây và cho tôi một cú lừa thế này. Bữa ăn trưa không thấy đâu, chỉ có sách thôi. Nhưng mà cuối cùng chẳng còn lựa chọn nào khác, tôi uống 2 ly sách và ngồi xuống. Khi bạn uống 2 ly sách bạn cảm thấy thế nào ạ? Cảm thấy tuyệt vời đúng không ạ? Cảm thấy là yên tâm, ấm bụng. Và cái lúc mà buổi chiều bắt đầu ấy, tôi lại tập trung lên sân khấu, không nghĩ đến bữa trưa nữa, bởi vì là bữa trưa là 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 thất bại rồi, nên là tôi uống 2 ly xong bắt đầu là nghe mọi người bắt đầu lên sân khấu chia sẻ câu chuyện, và những câu chuyện rất là cảm xúc. Nhiều người lên sân khấu khóc, chia sẻ trước đây tôi là sinh viên không có tiền để mua thức ăn, và bây giờ tôi làm Herbalife giúp đỡ mọi người và giúp đỡ cha mẹ. Và có một thành viên lên nói là tôi có học vấn, thế nhưng mà À, tôi có con đi làm cũng chả nuôi được cho con và chả có tương lai gì cả. À, vâng ạ, còn ngay cả học vấn có đi chăng nữa cũng nhiều người cũng chật vật, đây là rất nhiều người lên kể câu chuyện và khóc và xúc động. Và tôi lúc đó cứ đau đáu nghĩ rằng là ở đây á, tôi thấy là rất là nhiều câu chuyện về thu nhập tốt, tôi rất là hứng thú, điều này làm tôi rất là quan tâm, và tôi về lại nhà và chỉ có 2 điều đọng lại trong tôi khi mà tôi về từ sự kiện đó. Thứ nhất đó là thành giám sát viên. Thứ hai đó là phải có được cái số tiền thu nhập cụ thể đấy. Tôi không biết là ở Việt Nam thì là bao nhiêu, nhưng mà ở Ấn Độ hồi đó là 100.000 rupee. Của bạn là 128 nhân, đúng không ạ? Nhân với cả 100.000, tôi không biết là thành bao nhiêu. Thì các bạn làm toán đi hộ tôi. Vâng. Vâng, tôi lên tàu về nhà, tôi ngồi ở trên tàu và tôi cứ đau đáu nghĩ về sự kiện mà không diễn ra theo tôi nghĩ, nhưng mà tôi thấy mọi người lên sân khấu kể về câu chuyện thu nhập của họ, và tôi cũng muốn khá giả hơn cho mình và cho gia đình, và tôi lấy giấy bút ra và viết ra 4 thứ. Và tôi sẽ nói với tất cả mọi người, các bạn hãy viết 4 điều này ra nhé, bởi vì 4 điểm này à, trước đây ấy, như các bạn ngồi ở đây, tôi cũng như các bạn ngày hôm nay, và các bạn viết ra 4 điều này mà tôi đã học được ngày hôm đó. Thứ nhất, à, chuyện gì xảy ra ở sự kiện đó, tôi nhìn thấy các thành viên mà có được cái thu nhập tốt ấy, họ đều rất là sáng láng, rất là đẹp. Cả nam cả nữ nếu mà có thu nhập cao đều là những người rất đẹp, rất là phong độ. Nên đầu tiên mình phải thay đổi vóc dáng, mình phải đẹp đã. Đấy là điều thứ nhất. Điều thứ hai, nếu mình là phụ nữ ấy, mình viết ra là mình xinh đẹp hơn, còn là nam giới thì mình lại viết ra là mình sẽ đẹp trai hơn. Và điều thứ hai, mình cần viết ra trong sổ sách ghi chép của mình đó là mình phải thành giám sát viên. Và tôi phải nói với các anh ở đây, lúc đó thì là ước gì tôi là giám sát viên lúc đó, và tôi chỉ có 12 khách hàng thôi. À,
Vâng ạ, để đạt được 25 khách hàng, cái 30 khách hàng không phải là gì to tát đâu không ạ. Đấy là điểm thứ hai thành giám sát viên, và điểm thứ ba mà tôi đã viết ra trong nhật ký của tôi ngày hôm đó. Mà tôi quan sát được ấy, đấy là mỗi thành viên thành công được lên sân khấu tuyên dương ấy, chia sẻ về thành công của họ ấy, đều có một câu thế này, bắt buộc câu này, đó là "Tôi không bao giờ bỏ lỡ một sự kiện nào cả, không bao giờ bỏ lỡ một sự kiện nào cả." Và tôi viết ra cái điểm thứ ba đó, và điểm thứ tư cũng rất là thú vị. Và tôi cũng quan sát thấy là, thành viên mà có được cái thu nhập lớn, cái tấm séc trả thưởng giá trị cao ấy thì họ có đội nhóm ạ. Lúc đó tôi không có đội nhóm, tôi chỉ có khách hàng thôi, tôi chỉ có thành viên thôi mà, vâng ạ, tôi chưa có đội nhóm. Tôi viết 4 ra điểm đó, tôi sẽ tạo ra một đội nhóm, một hệ thống. 4 điểm thứ nhất là phải có vóc dáng đẹp ạ, và điều thứ hai là phải đạt chuẩn giám sát viên, điều thứ ba là không bao giờ bỏ lỡ một sự kiện nào cả, và điều thứ tư tôi sẽ xây dựng hệ thống, xây dựng đội nhóm, và tôi học được 4 điểm này từ cái chương trình huấn luyện đầu tiên mà tôi đi ở Mumbai đó. Vâng ạ, và lúc đó thì tôi rất là khao khát học hỏi, khao khát được thành công, khao khát thay đổi cuộc sống cho mình và gia đình. Và buổi sáng ấy thì là tôi về đến nhà đi tàu ban đêm, buổi sáng về đến nhà vợ tôi mở cửa ra hỏi tôi: Herbalife, anh làm Herbalife hỏng đấy, không được đâu, hỏng." Tôi hỏi vợ là "Tại sao không?" Ờ, tôi, Vợ tôi bảo là "Anh đi, huấn luyện nhưng mà em phải ở nhà nói chuyện với rất nhiều người và ai cũng từ chối hết, nói không với dinh dưỡng, với Herbalife, không ai quan tâm hết. Và nếu mà không được hỏng thì thôi." Nhưng mà tôi nói là "Anh đã nhìn thấy điều khác, anh nhìn thấy những người ta thành công, kiếm được tiền, vóc dáng rất là đẹp, ờm, rất là khỏe mạnh." Vâng ạ, tôi, nói vợ rằng là "Đi uống một ly nước đi rồi quay trở lại." Và tôi hỏi vợ là "Kể cho anh là em đã nói chuyện với ai, cho tôi tên của những người đó, nói cho anh biết là em đã nói chuyện với ai." Vợ tôi cho tôi 6 cái tên của những người mà vợ tôi nói chuyện, và tất cả mọi người đều từ chối. Tôi nói là "Nếu mà 6 người này từ chối, tôi, biết sẽ có người nói có." Và tôi nói với vợ tôi nói là "Nghe rõ nhá, 6 người này sẽ không quyết định tương lai của chúng ta, không quyết định sự nghiệp của chúng ta sẽ nói chuyện với hàng tỷ người." Ở Ấn Độ ấy là dân số là 1,4 tỷ người, chúng ta sẽ nói chuyện với tất cả mọi người ở Ấn Độ và chúng ta trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Vâng ạ, em cứ ở nhà chăm sóc con và gia đình, anh sẽ chăm sóc sự nghiệp Herbalife cho chúng ta. Và các anh chị, các bạn nhớ nhá, chỉ có một đêm thôi, rời bỏ Herbalife và chỉ có một đêm thôi, tôi đã nắm bắt lại Herbalife. Cái sự khác biệt là gì? Vợ tôi ở nhà và quyết định nghỉ Herbalife, và đối với tôi ấy là tôi quyết định làm Herbalife sau cái sự kiện đó. Đó là gì? Tôi đến cái sự kiện đó. Nếu mà tôi bỏ lỡ cái sự kiện đó thì tôi hôm nay không có mặt ở Việt Nam, thậm chí còn không làm Herbalife nữa. Vâng ạ, chúng ta phải tham gia tất cả các sự kiện. Và trong tháng đó quý vị, chúng tôi đã có 39 khách hàng mới, tôi nhớ rõ là như vậy á, trong 1 tháng 39. Và tôi, đã dậy rất là sớm mỗi tháng và dậy tới là 2:30 sáng là đã dậy rồi, ngủ rất là ít, 11 giờ đêm mới về đến nhà. Và tôi đã rất là cật lực và tập trung toàn lực, để trở thành một giám sát viên. Và cái đó là một cái sự thúc đẩy, cái đó là một cái, sự thôi thúc khi mà chúng ta thật sự cảm nhận được cái đó thì không có gì cản được chúng ta cả à. Và tôi đã viết những cái mục tiêu của mình, và trong đó có cả mục tiêu về ngoại hình. Tôi nói là tôi muốn đẹp trai hơn, tôi muốn năng lượng và tôi muốn phong độ hơn, tại vì sẽ không có ai muốn nghe một, người, diễn giả hay là một lãnh đạo của Herbalife mà lại không có được một cái, vóc dáng khỏe mạnh, hay là một cái sự, có năng lượng và một cái phong độ. Và tôi đã ghi mục tiêu cho bản thân mỗi ngày 2 set, không có thỏa hiệp gì cả. Và tôi sẽ, sử dụng đầy đủ sản phẩm của công ty, tất cả những cái sản phẩm dinh dưỡng tốt như vậy để bổ sung, để làm sao có được một, sức khỏe, một cái vóc dáng và năng lượng tốt nhất. Và tôi sẽ không có ăn những cái thức ăn nhanh, hay là những cái mà, gọi là, những cái món ăn mà, để mà đã thèm để sướng miệng ngày xưa là tôi không dùng nữa ạ. Vâng, xin, nhắc, nhẹ với tất cả các thành viên là chúng ta không mở loa, phiên dịch ạ, chúng ta hãy nghe phiên dịch bằng tai nghe để không ảnh hưởng đến người khác ạ. Trong 23 năm vừa qua thì, tôi cũng đã không có, bỏ lỡ một cái kỳ huấn luyện hay một cái sự kiện quan trọng nào cả ở Ấn Độ và ở các nước khác luôn. Và, tôi
biết rằng huấn luyện là rất là quan trọng và mỗi cái sự kiện như vậy tôi biết rằng tôi sẽ khám phá được điều mới, tôi sẽ bổ sung được cái gì đó rất là then chốt. Kỳ huấn luyện tiếp theo, sự sự kiện tiếp theo sẽ là một cái cột mốc thay đổi, vào nhảy vọt cho tôi và tôi chú trọng vào việc phát triển, xây dựng và phát triển đội nhóm. Và hiện nay tôi cái, hệ thống của tôi đang rất là lớn rồi ạ, hơn 500.000 người rồi. Hệ thống của tôi bây giờ rất nhiều nhánh và đã hơn 500.000 người. Vậy thì chúng ta làm sao mà có thể tạo ra và phát triển một cái hệ thống lớn như vậy? Hệ thống chúng ta càng lớn thì chắc chắn là chúng ta sẽ đổi pin rất cao, đúng không ạ? Lên được cái pin cao và, chắc chắn rằng thu nhập và cuộc sống chúng ta sẽ tốt đẹp hơn bao giờ hết. Trước hết muốn có hệ thống lớn, chúng ta không được bỏ lỡ cái phần huấn luyện nào cả, không được bỏ lỡ huấn luyện, không được bỏ lỡ các cái, sự kiện. Và chúng ta phải mời người khác, chúng ta phải đưa những người khác trong, tuyến dưới, trong hệ thống, trong đội nhóm chúng đến các kỳ huấn luyện, được không ạ? Chúng ta phải đưa được càng nhiều người càng tốt trong đội nhóm của mình. Tại vì chúng ta bỏ lỡ, chúng ta mà không tạo điều kiện, ta không thúc đẩy, không đưa những người trong đội nhóm của mình đến dự những huấn luyện với mình thì rất là khó để phát triển họ. Và những cái ngày đầu của tôi rất là khó khăn, tôi chỉ có 2 khách hàng ban đầu thôi. Và những lúc đó bắt đầu có một vài tuyến dưới, xong rồi mời họ, rủ họ, kéo họ đến những cái sự kiện, những cái buổi họp với mình, những cái huấn luyện họ còn không đi, họ còn không chịu đi. Nhưng mà chúng ta không được bỏ cuộc khác biệt giữa người thành công và người không thành công, người thành công chưa bao giờ bỏ cuộc và người không thành công họ đã bỏ cuộc trước. Và sau đó vì không bỏ cuộc tôi đã có được rất là nhiều cái kết quả liên tục tốt đẹp như vậy, tôi đạt chuẩn giám sát viên. Và cứ mỗi lần, mỗi tháng mà có những, khách hàng mới, có những người mới mà tôi bảo trợ là tôi mang họ đến các sự kiện. Cũng có những tháng tôi không có tìm được ai mới cả. Và tôi học được ở các cái kỳ huấn luyện, các buổi huấn luyện là nếu mà ngay cả khi chúng ta không có ai, không mời được ai đi, không dẫn được ai đi, chúng ta vẫn phải đi. Vì tham dự huấn luyện là để thúc đẩy, là để chúng ta có thể lên được một cái tầm cao mới, có thêm một cái thành công mới. Và cho dù chúng ta không dẫn được ai, không mời được ai trong tháng đó, trong cái khoảng thời gian đó chúng ta vẫn nên đi tham dự huấn luyện. Và tôi đã đạt chuẩn, giám sát viên, đã có tấm séc đầu tiên. Và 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 chúng ta lúc đó là khoảng mười mấy 20.000 rupee đó ạ. Nếu mà các anh chị nhân lên khoảng 190 mấy đó là sẽ ra tiền Việt. Và lúc đó kiến thức tôi chưa có nhiều đâu, ở thời điểm đó thì chưa có đủ tự tin, chưa có thực sự là quá nhuần nhuyễn về cái việc kinh doanh Herbalife và thỉnh thoảng cũng nghi ngờ bản thân, thỉnh thoảng cũng rất là, chùn bước và cảm thấy bị mất đi lửa vì không có khách hàng mới hay là không có bảo trợ được thêm người mới. Nhưng mà rồi tôi trở lại cái guồng đó, đưa được những người mới, những khách hàng mới đến tham dự sự kiện, đưa được các tuyến dưới của chúng tôi đến dự sự kiện. Và sau đó thì, tôi đã đạt chuẩn nhóm phát triển toàn cầu. Và khi mà vào nhóm phát triển toàn cầu thì thật sự là thu nhập tốt hơn rất là nhiều vì cả đời tôi từ trước đó là tôi, khá là chật vật, là một người không có thu nhập tốt, không có thu nhập cao. Và cái xe đầu tiên, xe hơi đầu tiên không phải là xe BMW gì đâu ạ, cũng là một cái xe bình thường thôi. Và hồi xưa tôi nhớ là cả tuổi thơ của tôi có những lúc mà, xin cha nói là cho mua cho con một cái xe đạp để con đi học, mà cha tôi nói không có đủ tiền mua xe đạp đâu, nhìn kìa, nhà con có 4 chị em nữa, tôi có 4, chị em gái là cái ở trong nhà và cha tôi nói rằng là phải chờ cho 4 chị em này lấy chồng rồi của về mua một cái tấm tấm bao nhiêu. Và thế là tôi, tôi thì thuộc, một cái dân tộc Bang Chát ở Ấn Độ và cái khăn quấn đầu này gọi là một cái turban của người theo đạo Sikh ạ. Và chúng tôi được biết đến là một cái cộng đồng là rất là hiếu học. Và nó gần như là một cái biểu tượng, chúng tôi đội cái hồng lên đầu mà để luôn luôn hướng đến việc là chúng tôi đáng nhận, chúng tôi cởi mở và chúng tôi học tập liên tục. Và đó là
tôi tâm niệm như vậy và tôi không muốn quay lại cái cuộc sống cũ nữa. Tôi đã có một cuộc sống mới, một phiên bản mới, và tôi là một người từng không có tiền mua xe đạp, xong rồi đi những cái xe tà tà như vậy, và rồi cuối cùng là vào một nhóm phát triển toàn cầu, tôi đã mua được cái xe hơi đầu tiên cho mình, và tôi liên tục thúc đẩy, và tôi đã à, tôi đã là thành chủ nhóm cổ phiếu khi mà tôi được cái thành viên nhóm chủ tịch, thì tôi đã mua cái xe xịn đầu tiên, một cái xe đẹp đầu tiên của tôi, và tôi đã đổi xe khi mà làm thành viên nhóm chủ tịch. Và ngày xưa cái lương lương phi công và hướng dẫn phi công của tôi đó là một cái khoản cố định, và khi mà tôi được làm thành viên nhóm chủ tịch rồi thì cái thu nhập hàng tháng của tôi nó gấp 24 lần gấp 24 lần lương của một phi công trong không quân ngày xưa. Và tôi làm chủ hệ thống kinh doanh của tôi có thể xác định lịch làm việc của mình, tôi có thể tự lên cái lịch làm việc của mình, tôi thức dậy lúc mấy giờ là quyền của tôi có lịch họp như thế nào, phát triển đội nhóm như thế nào. Và thế là từ đó tôi đã gắn bó với Herbalife và lựa chọn Herbalife toàn thời gian. Và đừng bao giờ, bây giờ bạn học của tôi, các bạn có được điều gì từ câu chuyện này của tôi đừng bao giờ phán đoán tương lai của mình dựa vào hiện tại của mình và hiện tại nếu như là người ta ít rồi, người ta không nghe chúng ta không mời được khách hàng mới trong tháng này, chúng ta chưa bảo trợ được nhiều người thì không sao cả, đây chỉ là hiện tại, đây không phải là tương lai. chúng ta hãy nhìn được Chúng ta hãy nhìn đến tương lai, và các bạn ơi, tương lai nó nằm ở trong chính chúng ta nè. Chúng ta mà nhìn lên bầu trời, ngày nào nó cũng xanh cũng có mây như vậy, nó không có hề thay đổi, đúng không? Nhưng các bạn đang thay đổi từng ngày, các bạn đang trở thành phiên bản tốt hơn của mình, các bạn đang thành phiên bản thành công hơn, thành một lãnh đạo giỏi hơn, thành một người hiệu quả hơn và có năng suất hơn. Chúng ta có một công ty đã được chứng nhận là rất thành công, chúng ta đã được là một công ty đã kiểm chứng, chúng ta là một công ty đang phát triển không ngừng, chúng ta có sản phẩm rất là tuyệt vời và cơ hội là ở đây cho tất cả mọi người. Điều quan trọng nhất là bây giờ chính các bạn sẽ phát triển bản thân như thế nào. Và để phát triển bản thân thì không có gì mà có thể thúc đẩy được nếu mà chúng ta không tham dự các cái huấn luyện đây. Là Ấn Độ chúng tôi là từ 2003 đến 2011 đã tham dự các cái kỳ extravaganza của khu vực châu Á Thái Bình Dương. Mỗi năm luôn, là Singapore, Bangkok, Malaysia, chúng tôi từ Ấn Độ đi khá là xa, bỏ tiền túi ra và chúng tôi tham dự hết. Ở những thời điểm đó thì chúng tôi thu nhập không chưa phải là quá khủng hay gì đâu, nhưng mà chúng tôi cũng đã bỏ tiền túi ra để mà đầu tư mua vé máy bay, trả tiền khách sạn để tham dự các kỳ extravaganza. Trong năm 2003 thì Ấn Độ, số lượng thành viên của chúng tôi đang tham dự cùng với extravaganza của khu vực châu Á Thái Bình Dương chưa có quá đông người đây là. Và sau 10 năm sau thì khoảng 2012-13 chúng tôi đã rất là lớn rồi, chúng tôi rất là đông thành viên rồi, và lúc đó khu vực châu Á Thái Bình Dương mới nói là Ấn Độ chơi riêng đi, Ấn Độ các bạn hãy về nước và các bạn hãy làm extravaganza riêng cho thị trường Ấn Độ. Và các anh chị thấy là Việt Nam cũng như vậy đúng không? Mà Việt Nam hiện đang áp đảo số lượng rất là đông ở mỗi cái kỳ extravaganza, và từ 2012 là Ấn Độ đã phải làm extravaganza riêng, mà bây giờ một extravaganza không đủ nữa, chúng tôi phải làm 2 extravaganza, xong rồi 3, bây giờ là 4 kỳ extravaganza một năm ở Ấn Độ mới đủ đó. Và chúng tôi cũng có cái phiên bản spectacular 2012 thì mỗi năm một kỳ spectacular, xong rồi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bây giờ một năm có tới 9 cái spectacular ở Ấn Độ lận đó. Và chúng tôi bây giờ mỗi năm có 600 sự kiện, và mỗi sự kiện 5 tới 6 ngàn người, các anh chị có hình dung được không ạ? Thị trường Ấn Độ là 600 sự kiện, quy mô lớn nha, 5 ngàn, 6 ngàn người một sự kiện, 600 sự kiện mỗi năm. Và vấn đề ở đâu chúng tôi thấy là cái điều mà tuyệt vời nhất là những cái cơ hội được học hỏi từ các lãnh đạo, từ những người thành công ở các cái khu vực khác, ở những nơi khác, và chúng ta tưởng thưởng nhau, chúng ta tuyên dương nhau, chúng ta chúc mừng cho nhau qua các cái kỳ nghỉ. Và tôi đã đưa được ba mẹ mình đi tham dự các kỳ nghỉ. Cha tôi là người đã sống thọ đến 90 tuổi ông đã ra đi vào năm ngoái, vừa năm ngoái thôi, và từ 72 tuổi
là ông bắt đầu dùng sản phẩm của công ty của Herbalife, dùng shake, dùng cái sản phẩm dinh dưỡng và ông đã có một cái tuổi già, rất là có một cái chất lượng sống rất là toàn toàn diện, và nhờ cái, dinh dưỡng của công ty của chúng ta và lối sống lành mạnh, cho nên là tôi rất là biết ơn và cảm thấy rất là may mắn, rất là biết ơn Thượng Đế là, tuổi già của ông đã được sống trong một cái chất lượng sống rất tốt. Và mẹ tôi cũng vậy à, 89 tuổi rồi, 89 tuổi và cũng mười mấy năm sử dụng sản phẩm Herbalife, và mẹ tôi mỗi ngày vẫn đi bộ một bà cụ 89 tuổi mỗi ngày vẫn đi 10.000 bước và vẫn duy trì lối sống lành mạnh cùng với sản phẩm của công ty chúng ta rất biết ơn Mark Hughes, rất biết ơn những sản phẩm dinh dưỡng tuyệt vời của công ty đã giúp cho chúng ta và người thân của chúng ta và rất nhiều người trong cuộc sống của chúng ta có được sức khỏe tốt và cái lối và một cái chất lượng sống toàn diện. Chúng ta đều muốn là sống lâu và khỏe mạnh, nếu mà có được một cái lối sống lành mạnh và năng động. 2012 thì tôi là đạt chuẩn thành viên nhóm chủ tịch, và tôi được sang Mỹ, sang trụ sở công ty để dán tên mình vào bức tường danh dự. Các anh chị ở trong khán phòng này ngày hôm nay, tuần 11 một ngày trong tương lai rất gần, các anh chị sẽ sang Mỹ, các anh chị sẽ được mời sang trụ sở công ty và gắn tên mình lên bức tường danh vọng đó, để mà tôi chúc tất cả các anh chị sẽ đạt được thành công đó, và rất là xứng đáng là chúng ta có thể đánh đổi bằng những ngày tháng làm việc tích cực. Chúng ta có thể là ngủ ít hơn một vài đêm không sao cả, nếu mà chúng ta một cái mục tiêu kiên định như vậy. Và đó là 2012, 2013, sau đó thì tôi mở thị trường mới ở một cái thành phố mới, và trong 5 năm thì tôi đã có 75 cái top team ở khu vực đó. Bây giờ là tôi có hơn 2.000 trong đội nhóm của tôi là top team, và hệ thống của tôi ở Ấn Độ bây giờ là có 69 thành viên nhóm chủ tịch tổng cộng đó, ở các kênh khác nhau của tôi, và 4 thành viên câu lạc bộ chủ tịch. Và ngày xưa tôi cũng từng là một người chật vật, không ai lắng nghe tôi cả, tôi không có đủ khách hàng, tôi chưa có đủ thu nhập, à, tương lai của tôi chưa ổn định tí nào cả, bất định quá, tôi cũng không dám bỏ công việc toàn thời gian. Nhưng mà 2012 thì tôi đã nghỉ hẳn công việc cũ để mà toàn tâm toàn ý và toàn thời gian với Herbalife, và bây giờ tôi được đi vòng quanh thế giới với Herbalife cùng với gia đình của tôi. Và điều tuyệt vời nhất của Herbalife là Herbalife khuyến khích chúng ta và tạo điều kiện cho chúng ta dành nhiều thời gian cho gia đình của mình nữa, đi được khắp nơi cùng với gia đình, Bali, Abu Dhabi, rất là nhiều nơi trên thế giới tôi đã đi cùng với gia đình của tôi. Và tôi bây giờ là thành viên câu lạc bộ chủ tịch rồi. Công ty nói là CC không có cần mà phải đạt chuẩn kỳ nghỉ nữa. CC luôn luôn được tham dự các cái kỳ nghỉ lớn của công ty, đúng không? Nhưng mà tôi muốn làm vì danh dự cá nhân vậy thôi đó các bạn à. Lần nào có kỳ nghỉ tôi cũng nói là tôi sẽ đạt chuẩn. Tôi muốn làm gương cho đội nhóm. Tôi nói đâu hãy cho tôi xem điều kiện đạt chuẩn là gì, và từng cái kỳ nghỉ như vậy, đó là cái trách nhiệm của tôi đối với công ty, trách nhiệm của tôi đối với đội nhóm, đối với tuyến dưới của tôi là tôi luôn luôn đạt chuẩn, và lần nào tôi cũng sẽ tái đạt chuẩn cho cái kỳ FPTR, đó là cái sự kiện mà chia đại nhóm chủ tịch tương lai, thì tôi luôn luôn là người đạt chuẩn để mà tham dự FPTR. Và đây là một hình ảnh từ các cái sự kiện mà huấn luyện. Cái này không phải extravaganza của FPTR đâu, cho nên là một trong những cái sáng kiến mà tôi đã lập ra đó là cái học viện huấn luyện lối sống khỏe và phát triển lãnh đạo của tôi. Từ năm 2013 đến nay là tôi bắt đầu có những cái chương trình huấn luyện riêng là thế này, và 2015 tới bây giờ là đã 5.000 người rồi ạ. Mới đầu là 1-2 năm đầu 2012 2013 tôi bắt đầu cái sáng kiến này, thì chỉ mới có vài chục vài trăm người thôi, rồi nó đã 5.000 người. Bây giờ tôi có 25.000 người trong cái mạng lưới huấn luyện này. Là chúng tôi tổ chức huấn luyện ở các thành phố khác nhau, và không chỉ là làm huấn luyện để mà phát triển lãnh đạo đâu, chúng tôi vừa làm những cái sự kiện huấn luyện thế này, chúng tôi cũng vừa mời được thêm khách hàng mới nữa. Và tôi đã có 3 guest team mới trong 3 tháng vừa qua, và tôi đã nhắm một trong số họ sẽ là một kim cương mới của tôi trong tương lai. Và
tôi thì, không chỉ là tôi muốn đảm bảo là chúng ta không chỉ nói mà chúng ta phải nói được, làm được. Lúc đó mà, CEO, cựu CEO của chúng ta Michael Johnson đã gọi tôi và nói rằng Ấn Độ có thể là làm được một cái sự kiện mà 5.000 người cùng, vận động tập luyện với nhau không, thì chúng tôi nói đương nhiên là được. Và hãy hình dung xem nếu tôi làm được thì mỗi người trong các bạn cũng sẽ làm được, mỗi người trong các bạn có thể làm được, có thể làm nên lịch sử, có thể kiến tạo những hệ thống phát triển rất cao vượt bậc cho Việt Nam. Dinh dưỡng của tôi có nhóm dinh dưỡng trực tiếp và tôi có nhóm dinh dưỡng trực tuyến nữa, và tôi luyện tập ở nhóm dinh dưỡng, tổ chức các cái buổi luyện tập. Tôi không à, chỉ là thành viên câu lạc bộ chủ tịch đâu, tôi còn là huấn luyện viên sức khỏe hàng ngày nữa. Tôi có những cái chủ đề về sức khỏe, về dinh dưỡng hàng tuần. Tôi làm trực tiếp và trực tuyến, và nhờ có công ty luôn luôn tưởng thưởng chúng ta. Đây là thưởng Mark Hill mà tôi nhận được năm 2011 đấy, thì tôi nhận được thưởng Mark Hill lần đầu tiên. Lúc đó thì tôi thành viên nhóm Triệu Phú, và đấy là Triệu Phú 7.500. Và năm 2016 thì tôi được nhận thưởng Mark Hill Bonus đầu tiên, và sau đó thì tôi không bao giờ bỏ lỡ một cái thưởng Mark Hill Bonus năm nào cả. Tôi là người nhận thưởng Mark Hill Bonus lớn nhất ở quốc gia của tôi trong 7 đến 8 năm qua. Tôi lãnh đạo bằng cách nêu gương, các bạn cũng thế. Và là lãnh đạo á, tôi không xấu hổ khi nói rằng là tôi là lãnh đạo của Herbalife. Đấy là Herbalife, chúng ta phải như thế. Chúng ta phải nói lớn tiếng lên, dõng dạc lên. Và tôi đã gặp gỡ những huyền thoại ở Herbalife, và con người này, à, di sản của ông, trí tuệ của ông, kiến thức của ông đã đưa Herbalife từ cái tầm cao này lên một tầm cao này, từ đây lên đến đây. Cái tư duy lãnh đạo là không thể tin được. Tôi chính là sản phẩm của Jim Rohn. Tôi lắng nghe ông hàng ngày, ngay cả hôm nay cũng thế. Tôi nghe mỗi ngày trên YouTube, tôi nghe những cái video, những cái băng hình của Jim Rohn, và tôi nói với các bạn thế này: các bạn cần phải tập trung vào tư duy ạ. Các bạn nạp dinh dưỡng vào cơ thể, và các bạn cần phải dinh dưỡng, các bạn cần phải nuôi dưỡng cả tinh thần nữa, chứ không chỉ là thể chất không. Chính cái tinh thần đó sẽ cho chúng ta một cái thái độ đúng, tâm thế đúng, hành vi đúng, biến thành một người có tổ chức, có kỷ luật. Và mình có thể học được rất là nhiều từ Jim Rohn. Đây là tôi và gia đình tôi, con trai tôi mới tốt nghiệp đại học, và hiện nay 21, 22 tuổi, gần 22 tuổi. Và con tôi bắt đầu tự kinh doanh Herbalife. Tôi không nói gì hết, con tôi tự muốn làm Herbalife. Và khi mà con tôi còn nhỏ ấy, từ đến giờ nhìn thấy tôi làm Herbalife, và thấy cha mẹ của bạn mình, sức khỏe của họ như thế nào, cái cuộc sống của họ như thế nào, xe cộ nhà cửa như thế nào, và so sánh với những gì mà chúng tôi có được, con tôi tăng được 18 cân với dinh dưỡng của Herbalife. Hiện nay con tôi là nhóm thế giới, và con tôi hứa với tôi là con tôi sẽ có 5.000 điểm tháng này. Con tôi chưa bao giờ nói như thế cả, nhưng mà bây giờ con tôi muốn đặt chuẩn thành viên nhóm thế giới tích cực, nên là muốn đặt 5.000 điểm lần thứ hai. Thì là con tôi có 25 khách hàng dậy vào buổi sáng, làm theo những gì mà tôi làm. Con tôi nghe Jim Rohn mỗi ngày hàng ngày con tôi cũng ngồi ở trong phòng và nghe Jim Rohn. Con tôi đến nhóm dinh dưỡng, làm đứng ra chịu trách nhiệm, tổ chức các cái hoạt động ở đó, bắt chước tôi lãnh đạo bằng cách nêu gương. Khi là con của mình ấy biết giờ chuyện gì đang xảy ra và chuyện gì xảy ra trong gia đình, và con tôi sẽ tự học. Và con gái tôi là chuyên gia dinh dưỡng và học về ngành dinh dưỡng ở trường đại học. Và con tôi lúc đầu bảo với tôi là con không làm Herbalife đâu, bởi vì ba đi làm, đi công tác nhiều, vất vả quá. Và trong những năm Covid ấy, thì là chúng ta bắt đầu làm việc từ nhà và trên Zoom. Tất cả những cái chương trình huấn luyện về dinh dưỡng, rồi là mời, rồi là mạng xã hội, vân vân. Con tôi bắt đầu làm kinh doanh khi mà tham gia một cuộc họp với tôi về dinh dưỡng, và con tôi bây giờ là thành viên nhóm chủ tịch 15K, con gái đấy ạ. Và cũng đang có một cuộc sống rất là tuyệt vời với thu nhập ở mức là chủ tịch 15K, đúng không ạ? Chúng ta bắt đầu Herbalife bằng với cả tương lai của mình, để có một gia đình của mình có một tương lai tốt hơn. Và những gì mà chúng ta cho đi ấy sẽ ở lại, và con mình sẽ nhìn theo gương mình. Đây là nhà tôi đấy ạ. Vâng ạ, đây là cái căn nhà trước đây 27 năm tôi sinh ra và lớn lên. Nhà không có ở mái, bức lều tranh vách đất, bên trong và bên ngoài y xì như nhau, đều là gạch, chả có vữa, chả có vôi gì hết. Và là ngôi nhà bây giờ của tôi đây là một ngôi nhà 15.000 square foot,
Và chúng tôi có phòng xem, phim này, chúng tôi có một quầy bar, chúng tôi có hồ bơi này. Quầy bar của chúng tôi là chỉ để pha sếch thôi nhá, chứ không phải là để uống rượu như là quầy bar của những cái gia đình khác. Chúng tôi có tất cả những cái siêu xe trong bộ sưu tập của chúng tôi có những cái xe mà đắt đỏ nhất, tuyệt vời nhất, Mercedes hay là BMW. Ở Ấn Độ chúng tôi đều có hết. Cách đây 3 tháng thì là tôi mua xe Maybach. Vâng ạ, cái xe, đắt nhất ở Ấn Độ, vâng ạ. Tôi nhớ, tôi lúc đầu á, xin ba mua cho cái xe đạp tôi cũng không có tiền để mua và bây giờ tôi đã có khả năng mua được một cái siêu xe, chạy nhanh như tên lửa và cùng với cả Herbalife. Các bạn thấy không? Cuộc sống mình có được với Herbalife, đây là tương lai của các bạn đấy. Tương lai ấy, thuộc về tất cả các bạn ngồi ở đây. Bất cả bây giờ bạn nghĩ rằng là tôi sẽ không làm được điều đó đâu. Tôi không nghĩ là tôi sẽ làm được đâu, nhưng các bạn hãy tin tôi, các bạn sẽ làm được bởi vì là tôi cũng nói y như các bạn, nghĩ y như các bạn ngày xưa. Chúng ta học từ Herbalife, từ những huyền thoại này, bất kể khi nào mà tôi, thấy cảm xúc thì tôi sẽ nghe và tôi sẽ không bỏ lỡ một cái sự kiện nào cả. Chúng tôi đến, học hỏi các cái quốc gia khác và các quốc gia khác cũng đến để học hỏi chúng ta học hỏi lẫn nhau. Herbalife là xoay quanh học hỏi và hành động, không gì khác. Ngoài học hỏi và biến học hỏi, bài học thành hành động. Học hỏi mà không hành động thì không có kết quả gì đâu. Vâng, tôi đạt chuẩn thành viên câu lạc bộ chủ tịch năm 2023 và tôi đã đi tham gia, siêu đãi đầu tiên ở Nhật. Tôi không thể giải thích được bằng từ ngữ, cái trải nghiệm đấy nó tuyệt vời như thế nào. Bay hạng nhất ạ, bay vé hạng nhất ạ. Có cả phòng tắm ạ, có phòng tắm ở trên máy bay. Vâng ạ, cuộc sống thật là tuyệt vời ạ. Khách sạn 7 sao và bạn không thể biết được, làm thế nào mà công ty lại đối đãi mình như vậy. Vua và hoàng hậu cũng không được, thời của họ cũng không được đãi ngộ bằng những cái đãi ngộ mà mình hưởng được ở Herbalife. Và điều tuyệt vời nhất đó là công ty mời cả gia đình chúng ta đi cùng bởi vì chúng ta làm việc rất là vất vả. Vậy thì hãy tôn vinh, hãy ăn mừng cái thành công này cùng với gia đình, những người yêu thương của mình. Vâng ạ, đây là một phòng khác và còn một kỳ siêu đãi nữa dành cho thành viên câu lạc bộ chủ tịch đây. Chúng tôi rất là tận hưởng các cái kỳ nghỉ này, thì Herbalife là như thế. Tôi đã đi đến hơn 100 quốc gia trong 23 năm kinh doanh Herbalife. Và tôi nếu mà không làm Herbalife thì có khi tôi còn không có hộ chiếu cơ. Lấy hộ chiếu để làm gì, có đi đâu đâu. Nhưng mà hộ chiếu của tôi ngày nay thì đóng đầy visa rồi, hết trang rồi, không còn chỗ nào để đóng nữa. Vâng, đây là Singapore, Malaysia, tôi đi khắp mọi nơi. Còn đây là bức hình mà tôi cảm thấy là rất gần gũi với bản thân mình. Khi các bạn đoán nhé, tôi đang ngồi đây, các bạn hãy nghĩ là 10 năm nữa, bạn sẽ đứng ở chỗ này, đứng trước CEO ở văn phòng của ông, trước 95 quốc gia trên thế giới và bạn đại diện Việt Nam, cầm cờ Việt Nam, đứng trước CEO, đứng trước 95 quốc gia, thành viên đến từ 95 quốc gia, bạn cầm cờ trên tay, bạn sẽ cảm thấy thế nào? Bạn sẽ cảm thấy tự hào đúng không ạ? Bạn sẽ không bao giờ quên cái thời điểm đó, cái giây phút đó. Tôi rất là vui, lúc đó là Michael Johnson, lúc đấy là vinh danh tôi là câu lạc bộ chủ tịch, tôi cầm ở cờ Ấn Độ lên, đại diện quốc gia số 1 và hệ thống số 1 của Ấn Độ. Hệ thống số 1 của thị trường số 1 ở trên thế giới. Nhờ có Herbalife, nhờ có hệ thống hỗ trợ đã cho tôi một cuộc sống rất là tuyệt vời, không thể tưởng tượng nổi. Nhưng mà chúng ta luôn nhớ nhé, hành trình này cũng có rất là nhiều gập ghềnh, cũng đòi hỏi rất là nhiều hy sinh và vất vả cực nhọc. Hành trình này đòi hỏi chúng ta phải kiên định, phải chăm chỉ đều đặn, chúng ta phải làm liên tục chứ không phải là hôm nay không muốn làm thì thôi. Cảm xúc không có ở đây, không có chỗ cho cảm xúc, không có chỗ cảm xúc cho cái sự bất bình thường hay là không đều đặn. Chúng ta phải luôn đều đặn, chăm chỉ và kiên định. Tôi luôn luôn làm mọi việc hàng ngày. Vâng ạ, là bao nhiêu điểm VP chúng ta chốt được mỗi ngày, chứ không phải là hôm nay chúng ta vui hay buồn. Câu hỏi không phải là như vậy. Luôn luôn hài lòng với những cái thành tựu mình đạt được. Khi mà mình gần đạt được rồi, chưa đạt được thì vẫn cứ vui và vui vẻ đi tiếp. Và cái sự làm việc chăm chỉ đó sẽ được tưởng thưởng xứng đáng. Vâng ạ, ngay cả lúc mà mình hỏi công ty rằng là cái điểm số của chúng ta như thế nào, chúng ta không có gọi công ty để hỏi, chúng ta tự theo dõi điểm số của mình. Và mỗi lần chúng ta có điểm số, có kết quả, chúng ta chụp màn hình và gửi cho giám sát viên, gửi cho thành viên để biết, truyền cảm hứng cho họ. Herbalife rất là tuyệt vời thưa các anh chị và các bạn. Tôi ở sự nghiệp Herbalife của tôi có 4 người sếp. Vâng ạ, 4 sếp, 4 tổng tư lệnh. À,
Và trong công việc cũ thì tôi có 4 tổng tư lệnh, 4 sếp, nhưng mà ở Herbalife á, chúng ta không có ai là sếp của chúng ta hết. Chúng ta làm việc chăm chỉ, chúng ta kiên định, chúng ta luôn luôn đi tìm cách để thay đổi cuộc sống của người khác, thì chúng ta sẽ phát triển và chúng ta sẽ đi lên, có thế thôi. Và bây giờ tôi xin được chia sẻ với các bạn trong 10 phút cuối cùng tại sao mình nên lựa chọn Herbalife như là một sự nghiệp. Các bạn có thể là lấy giấy bút ra để ghi ra những câu trả lời tại sao mình nên lựa chọn Herbalife để kinh doanh, để làm sự nghiệp của mình. Thứ nhất là để có thu nhập. Tất cả chúng ta đều có rất là nhiều lựa chọn. Chúng ta có thể làm chuyên môn nào đó như là bác sĩ, luật sư, kế toán, phi công. Chúng ta có thể lựa chọn một ngành nghề chuyên môn nào đó để trở thành một chuyên gia trong lĩnh vực đó, để kiếm được thu nhập thì chúng ta có thể là mở cửa hàng, chúng ta có thể bán hàng, có thể là mở, nhà hàng, các cửa hàng phân phối, showroom, vân vân. Nhưng mà tôi xin chia sẻ thế này, tôi chưa bao giờ thấy, một thu nhập mà chúng ta lại có thể được nhiều như vậy sau một vài năm như ở Herbalife, chỉ có sau một vài năm thôi. Những người mà người ta đi làm công ăn lương ấy, bao nhiêu các bạn vẫn đang đi làm ạ? Bao nhiêu các bạn đang đi làm công ăn lương ạ? Làm việc từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều, làm cho tập đoàn, cho công ty, cho một tổ chức nào đó. Vâng, tôi xin nói các bạn thế này, các bạn không sống cuộc đời của mình đâu, bởi vì là các bạn đang sống cuộc sống của sếp của các bạn. Bạn không xin nghỉ phép được, không tự quyết cái ngày nghỉ của mình được. Bạn không thể tự chọn là rời nhiệm sở, rời văn phòng trước 5 giờ. Nếu bạn đi muộn ấy, thì bạn chắc chắn là sếp sẽ khiển trách, nên là chắc chắn là mình không hài lòng. Đấy là điều thứ nhất. Điều thứ hai, bạn bắt đầu làm việc từ tuổi 25, đúng không ạ? Nếu mà đi làm công ăn lương thì thường thường tuổi trung bình chúng ta bắt đầu là tuổi 25 và chúng ta làm việc cho đến 65 tuổi hoặc là 70 tuổi. Chúng ta làm việc 40 năm liền và khi mà chúng ta về hưu, chúng ta không làm việc nữa thì còn gì nữa đâu ạ? Có nhà, có xe nữa không ạ? Con của mình cũng không có được cái tương lai đảm bảo an toàn. Ờ, Khi mà mình bán hàng, mở cửa hàng hay làm kinh doanh ấy thì mình phải đến đó vào 8 buổi sáng, mở cửa lên và 10 giờ tối đóng cửa đi về nhà. Cuộc sống của mình hoàn toàn là xoay quanh cái cửa hàng đó. Ờm, Sáng sớm đến tối khuya chỉ xoay quanh cái cửa hàng đó, sáng đến tối về. Tôi xin được chia sẻ với các bạn thế này, ở Herbalife, nếu mà bạn có một khách hàng, chúng ta không phải mở cửa hàng đâu, mà chúng ta chỉ có cởi khuy áo ra, ngồi xuống nói chuyện với họ thôi. Và mình có thể là mở khuy áo và đóng khuy áo hàng chục lần một ngày nếu mình có một chục khách hàng, đúng không ạ? Nhưng mà làm cửa hàng thì mình chỉ có một cái cửa hàng để mở ra đóng vào mỗi ngày thôi. Đấy, tôi lấy ẩn dụ như thế, hy vọng là các anh chị hiểu. Vâng, ở Herbalife có rất là nhiều điều. Tôi không nghĩ là bất kể một hệ thống nào trên thế giới này, một ngành nghề nào, một công việc nào có thể cạnh tranh với Herbalife. Nên là thứ nhất, đây là công ty tuyệt vời nhất, có những sản phẩm tuyệt vời và kết quả được kiểm chứng. Các bạn viết ra nhé, một công ty tuyệt vời với những sản phẩm tuyệt vời và kết quả được kiểm chứng. Tôi xin được chia sẻ với các bạn, không có công ty nào ở trên thế giới so sánh được với Herbalife. Vì thế nên là Mark Hughes luôn nói cơ hội kinh doanh Herbalife là vô đối, không gì có thể so sánh được. Trong ngành bán hàng trực tiếp, khi mà công ty khởi sự năm 1980, chúng ta chưa là ai cả trên thế giới. Khi mà tôi bắt đầu kinh doanh 2002, chúng ta đang mở rộng ra toàn thế giới. Chúng ta có 54 thị trường trên thế giới và dần dần sau một vài năm, 2007, và bây giờ chúng ta phải tự hào chúng ta là công ty lớn thứ hai trong ngành bán hàng trực tiếp trên thế giới, và sớm thôi chúng ta sẽ trở thành công ty số 1, bởi vì là công ty kia thì là có 75 năm hình thành và phát triển, chúng ta chỉ có 46 năm thôi. Thứ hai, trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe toàn diện và chủ động, chúng ta biết chúng ta ở hầu hết các quốc gia trên thế giới, chúng ta là công ty thứ nhất, công ty hàng đầu, công ty số 1 về dinh dưỡng cũng như là về chăm sóc sức khỏe chủ động toàn diện. Tại sao? Bởi vì sản phẩm của chúng ta rất là tuyệt vời. Sản phẩm của chúng ta được kiểm chứng bằng khoa học, hơn 350 tiến sĩ, nhà khoa học, chuyên gia dinh dưỡng, bác sĩ làm việc 24/7 cho Herbalife. Chúng ta là công ty duy nhất ở trên thế giới có các trung tâm nghiên cứu phát triển R&D. Không công ty nào dinh dưỡng nào trên thế giới có cả. Và điều hay nhất ở đây đó là một trong những trung tâm đó nằm ở Ấn Độ.
Ấn Độ là nơi công ty đặt một trong những cái trung tâm R&D, không công ty nào có được. Tại sao Herbalife có? Công ty chi tiêu đầu tư tiền bạc hàng triệu đô vào nghiên cứu phát triển, bởi vì chúng ta muốn phát triển 100 năm nữa, 200 năm nữa, 500 năm nữa. Công ty của chúng ta ở lại đây lâu dài. Chúng ta muốn là có được những cái tuyên bố về dinh dưỡng, được hậu thuẫn, được hỗ trợ bằng khoa học. Và chúng ta có kết quả được kiểm chứng ạ. Kết quả sẽ nói lên tất cả, chúng ta không cần phải nói gì hết. Tất cả những ai ở nhóm dinh dưỡng ấy, họ đều là nhân chứng sống của khoa học. Chúng ta không cần phải nói gì nhiều. Chỉ cần họ đến và cảm ơn Herbalife thôi là một cái lời chứng đắt nhất, đúng không ạ? Ai cũng nói thank you Herbalife, đúng không ạ? Có không ạ? Chúng ta đều cảm ơn Herbalife, đúng không ạ? Vâng ạ, các bạn giơ tay lên nếu mà tất cả chúng ta đều cảm ơn Herbalife, tất cả khách hàng của chúng ta đều cảm ơn Herbalife, đúng không ạ? Vâng, tôi xin được đặt một câu hỏi thế này. Khi mà bạn đến đi ăn burger, đi ăn đồ ăn nhanh, đi McDonald's hay là đi burger, bạn ăn cái sandwich đó, bạn có cảm ơn burger không? Cảm ơn burger đã thay đổi cuộc sống của tôi, bạn có nói thế không? Cảm ơn McDonald's đã chia sẻ, đã thay đổi cuộc sống của tôi không, đúng không ạ? Khi bạn đi ăn nhà hàng ăn ngon và có bao giờ quay trở lại là nói là cảm ơn nhà hàng đã thay đổi cuộc sống của tôi không? Không như thế, đúng không ạ? Nhưng mà tất cả chúng ta ở trên thế giới này, hàng triệu người ăn bữa sáng ở Mỹ hay là bất kể đâu, chúng ta ăn sáng bằng shake, chúng ta đều cảm ơn Herbalife đã thay đổi cuộc sống của tôi, đúng không ạ? Vâng ạ, chỉ có công ty Herbalife là được cảm ơn như thế thôi. Không công ty nào khác, không một hệ thống nào ở trên thế giới giúp con người, giúp chúng ta có được thành công bên ngoài trí tưởng tượng như thế. Điều thứ hai, tại sao chúng ta nên lựa chọn Herbalife làm sự nghiệp của mình, là tương lai của mình? Thứ hai đây đó là cái kế hoạch trả thưởng rất là tuyệt vời. Ngay cả trường đại học, tức là cũng có yêu cầu MBA ấy, MBA chương trình mà thạc sĩ quản trị kinh doanh ấy, họ cũng đưa cái ngành bán hàng trực tiếp và cái ví dụ về Herbalife trong cái chương trình giảng dạy của họ. Họ muốn giảng dạy về tinh thần doanh nhân, về làm doanh nghiệp, về khởi nghiệp. Vâng ạ, 10 năm trước ấy, thì có ai làm như thế không? Doanh nghiệp ở đây có nghĩa là gì? Là tự doanh, đúng không? Khởi nghiệp ở đây là mình không lệ thuộc vào ai hết. Mình không và có ai trả lương cho mình hết. Mình là chủ của chính mình, đấy chính là khởi nghiệp. Và các trường đại học bây giờ họ cũng đang giảng dạy về khởi nghiệp, về tự doanh, về tự đi xây dựng hoạt động kinh doanh của mình. Và họ cũng giảng dạy về bán hàng trực tiếp. Chúng ta có mặt ở 95 quốc gia trên thế giới, ở bất kể quốc gia nào mà Herbalife mở ra và Herbalife gặp gỡ, tiếp xúc với chính phủ và cơ quan quản lý, thì mình giới thiệu về sản phẩm, mình nói rằng là mình là Herbalife có mặt ở rất nhiều quốc gia trên thế giới, và chính phủ sẽ kiểm tra, sẽ thẩm định danh tiếng, uy tín của công ty đó, sản phẩm, thành viên và soi chiếu với luật pháp của quốc gia ở trong nước. Họ cho chúng ta mở cửa thì là chứng tỏ chúng ta đáp ứng tất cả những cái yêu cầu đó, những cái tiêu chuẩn đó. Tất cả mọi người đều nói rằng là chào mừng đến quốc gia của chúng tôi và hãy đến đây để thay đổi cuộc sống của người dân ở quốc gia của chúng tôi. Ở tất cả những nơi mà chúng ta đến thì chúng ta đều được như vậy. Điểm tiếp theo, tôi đã nói với các bạn rồi, có 350 nhà khoa học, chuyên gia dinh dưỡng, bác sĩ, tiến sĩ mà không công ty nào có được một cái danh sách, một cái đội ngũ khoa học hùng hậu như thế này. Tiếp theo, Herbalife có chương trình và hệ thống hỗ trợ và huấn luyện tuyệt vời nhất mà không công ty nào khác trên thế giới này có được. Không công ty nào cho chúng ta cái sự huấn luyện và khiến chúng ta trở thành một người tốt nhất như thế này. Buổi sáng hôm nay chúng tôi có chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo, và các bạn biết không, trong buổi huấn luyện đó thì là chúng tôi không nói về sản phẩm. Lãnh đạo thì là chúng ta không nói về 35%, 50% chiết khấu. Huấn luyện dành cho lãnh đạo chúng ta không bàn về thu nhập. Chúng ta chỉ bàn về làm thế nào để trở thành một phiên bản tuyệt vời nhất của bản thân mình thôi. Chúng ta không tập trung vào bán sản phẩm, chúng ta không tập trung vào thu nhập, chúng ta tập trung vào nội tại bản thân mình để trở thành một con người tốt nhất. Bởi vì tôi biết nếu mà chúng ta tạo ra lãnh đạo thì lãnh đạo họ sẽ tự phát triển hệ thống, phát triển thị trường. Ở đây, ngồi đây với 10.000 người Việt Nam, với các bạn, tôi phải nói rằng là không công ty nào cho chúng ta cái sự huấn luyện và giáo dục và dẫn dắt tuyệt vời như thế này. Có những con người tuyệt vời nhất ở Herbalife để dẫn dắt chúng ta, những kỷ luật tuyệt vời nhất, công ty có tổ chức bài bản tuyệt vời nhất, tạo ra các lãnh đạo đẹp và lại tài giỏi nhất. Vâng ạ, làm việc ở một công ty này chúng ta đều thấy, chúng ta đều cảm thấy là có thể là kiếp trước, tôi không biết là về kiếp trước thế nhưng mà có thể là kiếp
trước chúng ta đã làm gì đó rất là tốt lành, nên là kiếp này chúng ta mới được may mắn đến với Herbalife và sống cuộc đời tốt nhất. Và tôi là Charanjit Singh. Tôi thấy các bạn, tôi xin được chia sẻ với các bạn thế này, tôi cảm thấy như có hàng tỷ người trên thế giới, nhưng mà Chúa bề trên vũ trụ đã chọn tôi, chọn các bạn để trao cho một cuộc đời tốt nhất. Tôi dậy sớm vào 4 giờ 30 sáng, tôi thiền, à, tôi đến nhóm dinh dưỡng để vận động, để nhảy các điệu nhảy của người Ấn Độ. Chúng tôi học về Jim Rohn, Mark Hill, lắng nghe họ hàng ngày. Chúng tôi đi tập gym hàng ngày và tôi dành thời gian cho gia đình. Chúng ta đều là khỏe mạnh, đều là khỏe đẹp và có được giấc ngủ rất là ngon. Và chúng ta sống như là một cuộc sống trên thiên đường vậy, một cuộc sống trong mơ. Không có thiên đường sau sự sống đâu ạ. Herbalife chính là thiên đường đấy các bạn ạ. Thiên đường dưới hạ giới cho chúng ta một cuộc đời tốt nhất. Và hàng tỷ người ngoài kia chúng ta được chọn, chúng ta được lựa chọn để sống cuộc đời tốt nhất. Các bạn có thể nói là Ấn Độ đang là một thị trường rất là lớn nên tôi mới nói thế, nhưng mà thực tế là như thế, ai cũng có thể trở thành to lớn như vậy nếu mà chúng ta dám nghĩ và dám tin về thành công của mình. Các bạn có thật, các bạn đang hiện diện ở đây. Các bạn có thật, các bạn hiện diện ở đây. Quan trọng là cái niềm tin của bạn. Và tôi tin tưởng là cái nguyên liệu đầu tiên để thành công. Nếu bạn không tin thì bạn không thể bắt đầu cái hành trình thành công được. Bạn phải tin trước, mỗi ngày bạn phải tự nhủ là bạn có sức mạnh, bạn thành công. Năm nay bạn sẽ thành thành viên nhóm phát triển toàn cầu. Thì là như thế đã là xong rồi. Chúng ta ngồi lại với chủ tịch của mình và tháng này chúng ta sẽ đạt 5.000 điểm. Chúng ta có nhiều sức mạnh lắm, có nhiều quyền năng lắm. Chúng ta chỉ cần tin vào bản thân thôi thì chúng ta sẽ thành công. Điểm tiếp theo, Herbalife có tiềm năng thu nhập tuyệt vời cho chúng ta. Tiềm năng thu nhập, tôi xin được chia sẻ với các bạn. Các bạn có thể đang gặp khó khăn ngày hôm nay. Các bạn đi tàu đến đây, đi xe đến đây, đi xe buýt đến đây, đi xe khách đến đây, phải đi lại, phải di chuyển. Một số bạn thì phải đi bộ mấy cây số đến đây. Tôi biết nhiều bạn đang rất là khó khăn về mặt tài chính. Các bạn tin tôi cũng đã từng đi xe đạp. Chúng tôi cũng phải đi những cái xe rất là tồi tàn, lọc cọc. Hôm nay chúng tôi được đi xe Mercedes, đi siêu xe. Vậy thì là extravaganza đầu tiên của tôi, chúng tôi đưa 11 người đến và ở một phòng khách sạn, chia phòng bởi vì là ở chung phòng mà không có tiền để thuê phòng cho từng người. Hiện nay thì là chúng tôi ở khách sạn 7 sao, 5 sao, 6 sao trên toàn thế giới. Nhưng mà khi bắt đầu được chúng tôi cũng rất là nghèo khổ, rất là khó khăn. Nhưng mà hệ thống hỗ trợ huấn luyện của Herbalife đã khiến chúng tôi tin rằng là chúng tôi sẽ được thành công, sẽ có được những cái thu nhập chúng tôi mong muốn. Hãy tin ở bản thân mình. Các bạn sẽ được sang Mỹ trong 3 đến 5 năm nữa khi mà được tuyên dương thật là chủ tịch mới. Vâng ạ, các bạn sẽ cần phải đi làm hộ chiếu. Các bạn chỉ cần tin thôi, các bạn sẽ làm được. Các bạn đến đi xin cấp hộ chiếu và nói rằng là tôi sẽ xin hộ chiếu ngay bây giờ đi, để 3 năm nữa mình sẽ đi sang Mỹ. Và trên Facebook, khi mà chúng tôi đi xin cấp hộ chiếu và cấp đăng ở lên trên Facebook, mọi người sẽ hỏi rằng là bạn đi đâu đấy. Bạn bè sẽ hỏi là anh đang đi đâu đấy. Vâng ạ, mời họ đến sự kiện tôi chuẩn bị đi Mỹ. Vâng ạ, tôi đi sang Mỹ 3 đến 5 nữa, 10 năm nữa khi mà trở thành thành viên nhóm chủ tịch, đúng không ạ? Và mời họ đến sự kiện để chứng kiến cái hành trình của mình và họ sẽ tham gia. Và điểm tiếp theo, tại sao mình nên lựa chọn Herbalife như là một sự nghiệp? Vì gia đình bạn và cá nhân bạn sẽ có cơ hội đi vòng quanh thế giới, đi du lịch ở khắp nơi, đi tham quan rất là khắp nơi. Nói thật với các bạn là ngay cả những người giới siêu giàu những cái đại gia ngoài kia kìa, họ hợp đồng không có thời gian, họ không được đi nhiều bằng chúng ta đâu ạ. Nhưng mà ở đây công ty có những cái lịch như thế này, công ty tạo điều kiện, công ty đã tổ chức, chúng ta đã có sẵn cái văn hóa đó. Và rất là nhiều người nhiều khi là thu nhập còn cao hơn chúng ta, hay là nhìn ở ngoài thấy họ thành công hơn nhưng họ không được đi nhiều nữa như chúng ta, họ không được đi đó đi đây, và chúng ta thật sự sống được cuộc sống tốt đẹp nhất. Và tất cả mọi người, những người có thể nói là xuất thân bình thường nhất, sinh viên, đúng không ạ, hay là những người chưa có học vị gì cao lắm, một người nội trợ, một người công nhân, ai cũng có thể trở thành thành viên nhóm chủ tịch cả. Nếu như chúng ta làm việc cực lực, nếu như chúng ta dốc sức vào công việc và chúng ta tập trung trong vòng một vài năm, chúng ta vẫn có thể trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Và hãy viết xuống Và một ngày gần đây thôi các bạn sẽ mua một chiếc xe Mercedes, các bạn sẽ lái xe BMW về nhà.
đúng không ạ? Và ngày xưa tôi không có hình dung được đâu là tôi sẽ lái một chiếc BMW đâu. Nhưng mà từ từ mỗi ngày một chút. Và thật ra là những gì mà tôi đang có, cuộc sống mà tôi đang có, những gì mà tôi đang sở hữu, ngay cả những người giàu nhất ở những thành phố lớn nhất của Ấn Độ họ cũng không có nữa ạ. Và việc kinh doanh của chúng ta xây dựng nó 3 năm, 5 năm, 10 năm và con của chúng ta có thể sở hữu, đúng không ạ? Con của chúng ta có thể thừa kế và con chúng ta sẽ tiếp tục thừa kế cái di sản này để tiếp tục cái sứ mệnh của Mark Hughes. Và đây là một công ty mà chúng ta có thể có được thế hệ kế thừa. Và tôi muốn nói với những bạn trẻ ở đây, các bạn trẻ nào Gen Z trong khán phòng ạ. Gen Z ơi, Herbalife là công ty duy nhất mà các bạn có thể làm ở mọi lúc mọi nơi, làm theo cách của mình. Tôi đang ở Việt Nam nè, tôi vẫn có thể họp Zoom với đội nhóm, tôi vẫn có thể làm huấn luyện trên Zoom cho các bạn trẻ trong hệ thống của tôi. Và Herbalife là một công ty, một cái cơ hội kinh doanh mà các bạn có thể vừa tận hưởng cuộc sống, vừa có thể xây dựng một cái sự nghiệp có thu nhập cho mình. Và chúng ta có được một cái chiết khấu để có thể dùng những sản phẩm, mua những sản phẩm tốt nhất cho chính bản thân mình, cho người thân, cho người nhà, bạn bè của mình. Và chúng ta có được thu nhập, chúng ta làm giàu, đúng không? Mà chúng ta thịnh vượng lên nhờ giúp đỡ người khác. Và chúng ta hãy giúp người khác thực hiện được ước mơ của họ, và ước mơ của chúng ta Herbalife sẽ biến thành hiện thực, đúng không ạ? Chúng ta hãy giúp người ta đạt được những ước mơ về sức khỏe, về vóc dáng, về những mục tiêu tài chính, và chúng ta cùng nhau sống cuộc sống tốt đẹp nhất. Tôi cam đoan với các bạn, 3 năm từ ngày hôm nay sẽ không có phải một sớm một chiều. Hãy dành cho mình 3 năm, 5 năm, 5 năm nữa. Chắc chắn là các bạn sẽ thành công vượt ngoài mong đợi, là một phiên bản hoàn toàn mới. Và những bạn đang ngồi xa, những anh chị đang ngồi đằng xa, đằng phía trên kia đi, có thể là mọi người ở trong khán phòng này chưa ai biết đến tên của các anh chị, chưa biết các anh chị là ai. Nhưng trong vài năm nữa, toàn Việt Nam sẽ biết đến các anh chị, sẽ biết tên của các anh chị. Mọi người sẽ chào đón, mọi người sẽ ngưỡng mộ, mọi người sẽ đứng lên vỗ tay ghi nhận, tuyên dương thành công của các anh chị. Và các anh chị sẽ trở thành những người có ảnh hưởng để có thể truyền động lực và giúp người khác thành công. 5 năm không quá ngắn và không quá dài, nhưng mà 5 năm tới rất then chốt là hãy dồn sức để 5 năm tới chúng ta làm một phiên bản mới, những thành công mới để có thể đặt nền tảng cho những thành công nhiều chục năm về sau. Xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe phần chia sẻ của tôi ạ. Xin một lần nữa cảm ơn lời mời của Việt Nam.